Chào các anh chị, sau đây tôi sẽ hướng dẫn các anh chị thực hiện phần hàn nối cáp sợi quang. Trong phần này chúng ta sẽ thực hiện việc hàn nối giữa cáp sợi quang với lại ODF. Thì trước khi vào hàn thì chúng ta cần chuẩn bị dụng cụ thiết bị. Thì dụng cụ thiết bị của chúng ta gồm có kìm tuốt sợi, dao cắt sợi, cồn và giấy lau dùng để vệ sinh, và ống coi nhiệt dùng cho bảo vệ mối hàn. Và dụng cụ chính của chúng ta là máy hàn bổ quang. Sau đây tôi sẽ thực hiện các bước. Đầu tiên chúng ta thực hiện bật máy hàn lên. Chúng ta chờ cho máy hàn khởi động và trở về trạng thái chuẩn bị sẵn sàng hàn nối. Đây là trạng thái sẵn sàng hàn nối của máy hàn. Sau đây tôi sẽ tiến hành hàn nối sợi thứ hai của cáp quang với lại ODF. Đầu tiên chúng ta sẽ thực hiện thao tác tuốt sợi. Tuốt sợi chúng ta sẽ tuốt một khoảng 5 cm. Tiếp theo chúng ta vệ sinh cho sợi. Dùng giấy lau tẩm cồn. Sau khi vệ sinh xong thì chúng ta tiến hành cắt sợi. Sau khi cắt sợi xong, chúng ta sẽ đưa sợi vào máy hàn. Các anh chị sẽ mở nắp máy hàn ra, mở lấy hãm và chúng ta đặt sợi quang vào rãnh chữ V của máy hàn. Khi đặt sợi quang thì các anh chị chú ý là chúng ta đặt theo chiều từ trên xuống dưới, tránh đưa theo chiều sang ngang. Khi đưa sợi quang vào máy hàn thì chúng ta chú ý là chúng ta chỉ đưa sợi quang sao cho đầu sợi quang gần chạm đường thẳng nối giữa hai điện cực. Sợi quang không được đặt xa quá và cũng không được đặt gần quá hoặc là vượt. Sau khi đặt sợi quang vào máy hàn xong, chúng ta sẽ đậy nắp máy hàn lại để tránh bụi. Tiếp theo chúng ta sẽ tuốt dây đuôi lợn. Trước khi tuốt dây đuôi lợn thì chúng ta lồng ống coi nhiệt vào. Và chúng ta chọn sợi dây đuôi lợn là sợi số 2, tương ứng sợi cắm vào cổng số 2, tương ứng với sợi quang là sợi số 2. Tuốt dây đuôi lợn thì chúng ta lên tuốt từng đoạn nhỏ một và cũng tuốt một khoảng 5 cm. Sau khi tuốt xong thì chúng ta tiến hành vệ sinh. Và chúng ta cũng tiến hành thao tác cắt sợi. Sau khi cắt sợi xong thì chúng ta đưa vào máy hàn. Sau khi đã đưa sợi quang và dây đuôi lợn vào máy hàn, bây giờ chúng ta sẽ thực hiện hàn nối. Để hàn nối thì chúng ta sẽ ấn nút set.
Khi máy đã thực hiện hàn nối xong thì chúng ta sẽ mở lắp máy hàn ra, thực hiện luồn ống co nhiệt. Chúng ta sẽ mở lấy hãm ra, đồng thời mở lắp ra nhiệt. Chúng ta đưa ống co nhiệt sao cho mối hàn nằm giữa ống và đặt ống co nhiệt vào giữa khay hàn. Bây giờ chúng ta sẽ chờ cho máy hàn ra nhiệt trong mối hàn. Khi quá trình ra nhiệt kết thúc, chúng ta sẽ tiến hành mở lắp khay ra nhiệt và nhấc mối hàn ra khỏi khay. Chúng ta sẽ đợi cho mối hàn nguội, sau đó thì sẽ tiến hành đưa mối hàn vào khay hàn trên ốp.